Chào cả nhà. Bình thường thì em hay giới thiệu cho mọi người về các dòng xe. Tuy nhiên hôm nay em sẽ xin review chi tiết về cụm chổi cắt bụi được gắn trên chiếc xe xúc lật. Thông thường thì chổi cắt bụi này sẽ được gắn lên xe xúc lật bốc cát hoặc là JCB. Tuy nhiên nếu như mà anh chị có sẵn xe xúc lật rồi thì mình có thể mua về để lắp vào, sẽ giúp cho giảm chi phí đầu tư. Chổi được thiết kế kín chống bụi, dung tích là 390 lít. Bề rộng chổi quét là 153 cm, năng suất quét là 10.000 m² trên 1 giờ. Bên trái là mô tô thủy lực 2 chiều và 2 dây tuyo được kết nối với máy. Lưu lượng là 60 đến 80 lít trên phút. Phía sau của chổi là ngàm cơ khí để kết nối với máy. Hai bên của chổi có 2 bu lông để hạ xuống khi chổi mòn.